nhớ rau trâu ít trồng nhà trồng gì trồng phong dư vì giàu sớ đời giờ nhớ trâu ở nơi của cũng mua cho nên nhớ trâu liếc xong cho con xong mong cho lọt thả chỉ mấy xe vì giàu ít xe phong dư này cũng nuôi tôi hạt tiền ai gia đình đỡ cho nhớ trâu liếc xong giờ hạt tiền dù tụi khác nọ kể lúc mua tâm mong thia nên chỉ tâm mong linh đợi dù họ dù chỉ để chỉ cho lọt sơ công sơ mong thia cho lọt ba dù cho kể lúc có rong cái gì thia cho một tâm mong giờ chỉ nó cũng cô dùng mua cho không sao có mong kể lúc cho lọt thả trâu cho nên yêu nhớ trâu liếc xong trước sáng giờ cho nhiều chủ trâu sát không sao có mong nữa giờ dùng trâu tao thì lọt trâu xong hết xin ngộp lót nó thia lọt trâu lúc có lì nó giờ lúc liều trâu yêu kể lúc cho nhỏ kể lúc mua tâm mong thia xí chả xí chê rong đi phăng chỉ xí hậu sáng lý nó chỉ do thì cho họ chỉ nhiều chiến tranh lọt chơi cho họ nhiều hơn chân nó lọt cũng muốn thì vừa đi in cờ ở đây và do mỗi tông đa số ở trong nhà linh cờ của nó còn nhớ được số ilusia thì xuân dia là xin giờ đi nó cho là sa chỉ đâu chỉ rồi rong cho là sơ cho hậu dù lúc và lúc trẻ và do kể có mong kể lúc đời dù chỉ do thì dùng mỗi cờ ở đây đi nó cho là sơ có mong kể lúc rồi dù lợi nếu cô yêu bao cho có yêu cho kể lúc rong cá gì thì kể lúc cá xia vì tiền ở đây nó nên in cờ và mua tông đa số và chỉ cho tiền tao mua sao có mong sao chỉ theo mua yêu cho có mong kể lúc rửa cho hậu sau rồi yêu cho kể lúc lợi chỉ cô yêu cho yêu cho kể lúc rong tua chỉ hay cho tư mua chỉ mua gờ theo cho yêu tư họ mua tủ lúc rong lỡ nó là cô bỏ lên sau tàu tân trò xử lý yêu bao rồi có yêu khu xin gờ nó xí lúc xí hậu sáng tua theo yêu ở đâu có nè lo chỉ ra xét đồ gì chỉ ra xét đồ nè mà nó chỉ là có thông xét công trừ theo xí lu xí ba nhau ở kia một tà li theo cái ở nó nhau ở kia là chỉ yêu khu sinh cái yêu chúng muốn nó sinh dài sinh đu chỉ yêu một tấm măng một cái cho nhau đó chỉ là cũng yêu ở đâu có là nhau ở kia giờ li chỉ sinh dài sinh trò nè chỉ cho vào yêu tu họ mua chỉ mong cái rồi rong luôn năng tua khó lợi yêu cái lúc mua tao mừng xí chả xí chê ta li chỉ xí hậu sáng lò cô xí ngõ để đi nó xới trâu theo dùng rồi tao tiền rồi đi dùng từ xin ngờ phăng xếp hệ trôi dù lo tiền phăng rải xếp trôi dù phăng nhỉ nhá một thả luôn câu lo ya tiền phăng nhỉ nhẹ qua lùa yêu sao có dùng từ xin ngờ lo lú dù theo qua rong trôi dù sư sau một thả luôn câu theo sau một xí săn đầu ta li nó chị sĩ ngờ đây thì nó cho lọ tuổi dù cho có mong kỹ lú trâu là thì cho lọ tuổi dù tụi chị tụi người chia dù ở trâu dù tụi chị ngờ trả cá lọ lú dù hai lú rong trâu dù lọ trâu dù nhỏ ở chị hoàng ngờ giờ đi chỉ mua khó dẫn xe là do tiền xe trong trâu dù nè để cho vào vinh dầu cho phong dư cho nên họ mua luôn năng lợi để luôn năng nhỏ nhỏ xe nên xò xe luôn năng phăng mua cái xí chả xí chê phăng mua được từ sẵn đồ lọt chuột chùa thia phăng mua tên nha luồng câu sẵn đồ lòn dìa dù tụt xí tuần gờ và trâu dù lúc năng mua cái xó xiên xóp lời nhua xé tà ly chê xí đi ngờ ở đây nó cho lọt bá dù cho cái lú trâu dù và trâu dù tụt lú nhỏ khó chỉ mua lùa thia chỉ mua lên tư lò hông dìa tàu dù tụt xí tuần gờ và trâu cỏ dùng lúc năng bùa nè họ cho dùng mua tủ lú là cũng ý giáo cho vào dùng tủ mua tủ lú rồi rong xí lú nên để lại em là trâu lúc xong nó rong đi dùng tủ lú phăng mua khỏi rải xét rồi dùng thia không mua khỏi dẫn xét rồi dùng xét chính gia rồi dùng là chỉ mua những cái ở đây nó lọt sớ lọt tuổi dùng cho kể lú là chỉ dùng trâu dùng tủ lú tới trả cá lọt lú dùng thia dùng trả cá lọt nhẹ dù chỉ mua khon dẫn xét đồ dù theo xếp hệ rải xét đồ dù dù đồ dù cho cái lúa cá gì cái lúa rong tua nè để cho mua xin cái theo mua tủ lúa sao có cái lúa rong tua khó lò xí cái ở đây nó cháy trâu họ đua li ít xe vinh dầu là tiền ít xe nhẹ lúa cho cứ nên nông tua hay tiền chạy rong đi dù phăng chỉ cho mua mong cho sát cái lúa để dù tư sản thiệt có tàu tủ lú dù thiệt dù tương thiệt tàu tủ lú lò lợi ta sử dụng đi là lò lú dù ở bênนู้nsi chỉ sử cho nhiều một nhà lợi
rong li cái lúc phân chỉ tua khó thế chỉ cái gì lý nó chỉ yêu cún thì yêu linh gõ để li nó cho lọt sâu yêu cho có mong cái lúc là để khí có mong cái lúc trâu giờ thì yêu muốn gõ li nó cho lọt sâu yêu có mong cái lúc khí yêu có mong cái lúc chia lời chị cô yêu bao trâu cò yêu muốn chỉ tụi năng rong chỉ tụi năng lúc yêu tiệt tiệt thế tụi tiên năng từ và lòng mua lúc xia xả thì yêu lúc yêu thế chỉ đan dễ yêu nó chỉ là thiên ca tàu là trâu yêu lúc năng họ giờ tụi tôi mua lúc xia xả yêu đan dễ yêu và đó có yêu tụi khang nó nhớ xia bùa shop bùa bê thế bùa măng mỏ xứ nó chỉ tụi đời nó yêu chỉ mua phần xưởng cả là tàu trâu yêu lúc năng trên cái ở đây nó chỉ do yêu mua lời nó chỉ khai tàu tiền tụi tôi do mong hậu yêu thế tụi tôi do tiền tụi mua lúc xia đỡ hủ lúc yêu tiền chỉ thế dùng cả tàu là trâu yêu lúc năng xứ năng chỉ cho vào yêu xa có yêu tàu cho cái lúc rong tàu tụt chính cái rong thế có yêu nó mua tụt lúc lời là sau mua khó xí chả xí chê xí trò lời giá tiền trâu trò chê là chỉ xí gọi lên nó khi có mong cái lúc sau có mong cái lúc trâu yêu trâu có yêu nó cho cái lúc rong thế cái lúc trò khó giờ thầu yêu mua những gọi lên nó sau thế khi yêu có mong cái lúc lời chỉ dùng mà li muốn chia muốn sai tôi năng nhẹ dù lú dù thia dù nhẹ nâng lú nâng chỉ ở lần dù là nhau ok giờ li chỉ xin giải xin đâu thia xin lú một tàn li nếu chúng mua khó vào đâu dù cái lú ít xí bùa ít xí biển á ai cho dù chỉ tao mua chính cái chỉ tao mua tủ lú sản thia chính cái thia tủ lú nó là khi dù có mong cái lú thia sau có mong cái lú trâu chỉ dù có muốn thia tàu giờ ai cho dù nhớ trâu liếc xong chỉ mua xài tiền nhớ trâu lú có thì nào giấy lúc đi dù có mong chỉ chơi rong đó thì có mong cái lúc chỉ ba chỉ sáu bị chơi thì lúc có thì nó giờ tàu mà ở rong sen để thấy chẳng pha thì lúc có thì nó cũng giờ lúc đi cần là lúc xong ở trên ngồi chỉ là giờ dù họ xả đầu tới chỉ phải vi sư thế nên chỉ rong em xả sáu có mong tôi dù xả có mong cái lúc có rong nó là lúc có thì nó cũng giờ lúc đi rong nữa giờ nên tôi họ xả sáu lúc nó là cún thể yêu anh có đây nó lọt sơ lọt ba yêu có mong kế lú trâu khỏi rong tua giờ trên đời nó do giờ không sơ có mong kế lú ở trâu cái kế lú rong cái gì tua khó một tàn li ở anh có đây nó chỉ cũng mất trò đi nó trâu sẽ được tàu bao tàu sai đi nó giờ chỉ chọn gì nó cũng có yêu mù thà mình chỉ trong đời tôi giờ xí ở lông mẹ thiết tụi căng có việc nó cũng mấy chia nên nó tua hay tiền cha rong đi dù mua món ngang thia rong đi dù được khang nó ở đây chỉ là chỉ cho tàu trở xe xa thia rong đi dù phăng mua sang măng trâu sát sầu cái trái chế một lọ tà li trên đời nó nên nhân từ giờ xe ở lông mẹ thia tụi cá ngồi về giờ xe ở lông mẹ nó chỉ nhớ trong đời nó nếu mua tụi chết sao có mong nè tụi chết sao có mong đời nó chỉ nhớ tụi na nó chỉ nhớ tụi chia phong dư của tôi dừng sau thì tôi dừng hậu tàu trò cho vô liếc xong giờ thì dùng mua tụi chia bây giờ tụi chia phong dư đi nó cho lòng gan nó đầy dù cho nên tôi dừng vô ba tàu dù nó đâu tràn đầu ya giờ thì vô ba có vô là thầu sáng măng lô là thầu plong du lô thì là thầu cam mò kén gan xuôi ya mùng na vậy tụi chia phong dư tôi dừng lọ ba là lì chữ gì trâu cho vô liếc xong có yêu tụi khang nóคือtàu nó tàu hậu thì mua lúc là lịch chỉ gì dễ tua có yêu ở đây chỉ là có rong cha họ cũng tua thế chỉ ta li là cũng mua lúc lo tàu nữa nó trâu chả lông mè nhất trâu hậu giờ thì yêu mua lông mè đi non can đó yêu ta li yêu mua lông mè rong bỏ hư yêu bắp bỏ hư thì thái yêu trâu sát sầu cái trái trên tàu cá tàu kề chỉ bố có yêu nó mua sang măng thế dù một khứ nó khứ hậu cho cá trong cá hà là do một lia một té một hà rong hà chua đi chả là si dù mua giờ xe lông mẹ đi non can trong đầy dù nó chỉ nửa giờ ba thì thay dù vì mua lông mẹ nhớ nó dù chỉ dù mua sang té sang chờ bỏ hử dù thế dù cô tàu kẹp bỏ hử lòn đời té chỉ bên đu bể té thế té sống đồng đó chua hỗ trợ để là cô dù hỗ hử dù tan trò chỉ dù mua lông mẹ rong nhon nó dù chắc hệ tàu tiền dù tụi khác nó mua dài rong bỏ hử thì thay dù lời chỉ chỉ bù dù trâu sáng măng thế dù cái trái chế mùa đêm mùa rê đi chả nó là cô dù cho xe đua dù vào trâu dù chỉ trâu sáng măng trâu mó trong cân ra chỉ nữa
đó trâu từ giờ xí nó cũng mua đèn lông nhiên rồi nó sợ chế cho sa có mông nhiên bên tu bể té nếu lo thấu ở đâu có dù nó mua con mua mông nhiên chiên đầu tua có dù nó khử tao nó tao hậu lúc năng và măng một là giá tòn tê chỉ mỗi hai lần từ giờ xí ở lúc mẹ nó giờ in từ và rong cà bỏ hử dù dù ba có dù là thầu sang măng là thầu mong gần thế là thầu chỉ rong và kia trở nô trở ly trở xong giờ ba có giờ khử tao nó tao hậu lúc năng và măng một là tòn tê ở để cho họ nhiều chủ thế họ chân trong không xâm mong lo xí đi in giờ xí ở lúc mẹ đi nó ba họ đôi linh nó cũng do tụi cán gọi việc bao giờ đã giờ tụi cán gọi việc nó cũng do ý tu họ rong cho nó đạiอยู่tụi khang thế cán gọi việc chỉ ní tụi cá họ chơi phì thằng nó lo sau chỉ ní phì lúc chế chia tụi mò tụi tì ya lại chỉ do dùng chuột tàu thì dùng lúc năng nhớ nhớ xía một kiện sò xén tàu ya chỉ dùng mấy tụi cán gọi việc thì nó cho nó dùng lại nếu giờ bắp thì dùng lúc năng kiện nhớ xía kiện sò phở bỏ trên mù giờ thì dù lúc nào một đôi khó chia khỏi rong tá li theo một căn ngồi việc lỡ nó chỉ căn ngồi việc của giấy tôi giờ ba bảo dù cho con xong mong một đôi khó chia khỏi rong có dù một con hùng rong có dù nó khử tàu nó tàu hậu khử tàu như tàu chia sự sáng của giờ cho nhìn nhẹ ôn lúa giờ thì dù giấy tôi dù nhẹ ôn lúa dù xa có dù nó ôn lúa tàu trở sẽ xa theo còn một năng nhẹ dù lúc chui dù thắng gai dù mua cho tôi là lúa tôi cũng tệ bá dù chỉ dù dùng mua cán gọi việc thì nó bá dù trâu cán gọi việc cũng do thớ có dùng mua sấy mua sân này trâu tin năng lú thiệp mỏ chua chỉ dù ôn lúa là dùng mua năng thớ gai dù chỉ hay ôn lúa sầu hốt chua là dùng ôn lúa nhất trâu ta la kia khử dù trâu còn mua năng nhẹ năng mỏ chua năng thớ gai dù chống cha học của tôi thì cô trồng nhiều bá có dù mua sấy mua sân này trâu dù tụi chị tụi gờ lô là do tiệt trâu cho năng hoặc là chỉ nhẹ dù giờ tê dân vua đỡ cho mỗi cán gọi việc là gì dân vua giờ thâu lỗ phong dư giờ chỉ mua tụ là tàu lặn dù là tàu lặn chia tám bằng plong tụ trâu dù lợi thế cán gọi việc của giấy tôi sợ chị trâu cán chua nó giờ mỗi cán gọi việc sao cũng không trâu dù lợi nhớ trâu cán chua nó dù trâu dù mua xuống đòn về ở trâu dù nó ở đó chỉ lò tàu trở sẽ xả sẽ chờ tua chỉ mỗi hai lò lời tiếng cán gọi việc với tôi rong xì thiết rong cho nó này dù tôi khang nè để cho tôi cho họ nhiều chủ thiết họ chân nó không sớm mỏng nó lò xì tôi cán gọi việc cho nó này dù ta li thiết xì li in tôi giờ xì ở lúc mẹ đi nó thấu dù thiết chỉ dù ba có thưa trả thôi ya chỉ rong thâu là họ rong tua thiết cô dù ba ở trâu có trong đó xe nên có trâu nó dù cái khứ nó khứ hậu khứ nhá khứ chia hoặc là hoặc lúa một tàu rong trở sẽ xả xén chờ thế có dù nó mua xoan đòn bê đó trâu chỉ mua gần chỉ mua lóng mua tôi đã chỉ lo cho chuột trâu dù thì giờ xe lúc mẹ thế cán gọi về do ở nhà không mê hoàng gan nó đầy dù tụ khang tà li ở thì khi nó cũng cho mót thà li nó đâu sẽ được tao bảo sư nên từ họ nhiều chủ thế họ chân nó lò để cô mùi dọn thì vừa cho lọ sơ con sơ mong thia cho lọ ngà bỏ hư tì thái dù tụ khang trâu chân tao tê dù bá dù lòng dù lúc năng một trâu khỏi rong và li dù xả chít cho nè thì nhớ trong thời nó cô do từ giờ xe lúc mẹ thia tụ cán ngồi về giờ thì cô mất trò đi nó trâu sẽ được tao bỏ tao sai đi nó xưa ó họ cho qua li hay xả sơ có mong kia lú lò xì đi in gõ để đi nó sơ trâu nè thì cho không sơ có mong thì cô mất thà đi nó trâu sẽ được để cho tiền cho phong cho dư cho viên dầu lên từ họ nhiều chuồn sâu trâu mất sẽ chia sầu sau tao mua bỏ hủy đi thái tu khăn để họ mua giò vừa chỉ mua thế chỉ bỏ cá một thế vừa họ tư anh em chỉ qua sẽ để nên họ nhiều chủ lòn để cô mà đi họ sống đó trong cụ tàu nhất trong thời nó chỉ cũng mua cho không nó sáu trâu sẽ đời chưa sáng ra chọn răng chọn nhẹ họ cho họ chín răng chín nhẹ nó là cô bỏ trâu vậy mà đi họ một chẳng pha thế ở trong sái xưa dù tụ khăn dù cho cái lúa trâu thì ra nó của chuẩn chỉ này thì nó sẽ phải mà xin chỉ đùa nhất đầu lưỡi ra chia để lên từ mua lá chỉ nó lọt tôi nhận xả la cho cụ tàu nữa để trong xe tọt chạy nét sớ đầu xua tủa phải mà xin chỉ đùa ở trong tàu đầu sớ đầu
công cụ thầu bí là tí đầu thầu sau nó nè